Sao là có tên bún bò Huế, không phải là bún bò Sài Gòn hay là bún bò Hà Nội? Hay là bún bò Huế chứ không phải là Hà Nội. Tại vì đặc trưng trong bún bò đó là có mắm Huế. Nhưng mà giống như là đặc sản của Huế hả? Đúng rồi. Nó thực sự rất là mềm nha. Okay guys, listen. One of the things I didn't tell you at the beginning of this video, Trường is actually my personal trainer. So he's very strict on what I eat and what I don't eat. But today, I put him on the spot by inviting him to make the video with me so he doesn't have any option than to eat the food with me. Welcome to another beautiful episode of Bún Riêu. Chào tất cả các bạn, mình tên là Mr. Nam, đẹp trai như cả nước Việt Nam. Okay, like I said in the beginning of the series that we are gonna be introducing Vietnamese dishes to you, but not just any other Vietnamese dishes. I am very interested in introducing this particular brand of Vietnamese dishes called bún. Today's episode is very unique in the sense that the food that one of my friends wants to reintroduce to me today in this episode is a very popular dish in Vietnam. In fact, one of the most popular dishes, Vietnamese dishes in the world, it is called bún bò Huế. Bún bò Huế is a very delicious dish that is prepared with beef and different assorted types of meat and veggies and the seasoning, the things that make up this dish. I've been eating it for so many years, but I still can't get enough of it. But one of the most interesting thing about this dish is that I've been eating it for all these years, but I still have not found that yet. I still have not known what makes this dish so special to Vietnamese. So in this episode, we'll be listening and hearing from my Vietnamese friend, who I'm going to introduce in a minute. We will hear him chat and tell us a bit more about this dish. So today, we are in a location in District 4, trying from a local restaurant because, like I said in this series, I will be going to all the local restaurants to try the dishes like it's homemade. So join me as I welcome you to this beautiful restaurant that is run by this family for decades. We'll be introducing bún bò Huế. Right, so hôm nay mình sẽ gặp Mr. Trường. Khỏe không em? Dạ khỏe ạ. Hôm nay em giới thiệu món bún bò Huế cho mình đúng không? Cho Dạ mọi người. đúng rồi. Cái gì là điều đặc biệt về món bún bò Huế? Bún bò Huế nó sẽ đặc trưng của nó đó là thịt bò, nước lèo, còn bún ha. Bún bò và phở. Cái nào là món phổ biến nhất ở Việt Nam? Phổ biến nhất đó chính là bún, thứ nhất là bún bò nè, phở bò, Phở bò. và có xí quách bò nữa ha. Ok. Ok, chị cho em hỏi cái món bún này chị bán lâu chưa? 12 năm. 12 năm rồi. Ồ, chị bán ở địa chỉ này thôi luôn. Ok. Ồ, cái này là gia đình làm hay là chị bán cho người khác? Gia đình làm. Gia đình làm á. Cái món bún bò Huế này nó phát từ đâu chị? Nói từ đâu ạ? À. Bún bò Huế này bây giờ nó gọi là bún bò ở đây là gọi là bún bò Huế, chứ ở đây nấu theo kiểu Sài Gòn ăn. Nhưng mà sao là có tên bún bò Huế, không phải là bún bò Sài Gòn hay là bún bò Hà Nội? Hay là bún bò Huế chứ không phải là Hà Nội. Tại vì đặc trưng trong bún bò đó là có mắm Huế.
Nhưng mà giống như là đặc sản của Huế hả? Đúng rồi. À. Nó phải là đúng có mắm Huế nó mới ra bún bò Huế. Bây giờ cái nguyên liệu của nó là bò với cái gì nữa? Nguyên liệu của bún bò Huế á, là đặc trưng là phải có xương. Phải có xương. Xương bò. Xương bò trong đó nó có sả nè, có thơm nè, có mắm Huế nè, Dạ. có nói chung là có nhiều cái loại mà gọi là thuốc bắc á, Huế nè, hồi, Tây vị, Dạ. rất là nhiều. Ồ, rất là nhiều. Ok, hôm nay em sẽ cố gắng thử đồ ăn bên chị và em sẽ bảo những người ở bên nước ngoài thì khách người Việt Nam nấu bún bò Huế. Em cảm ơn chị. Trước tiên ăn là phải lấy giấy lau nè. Trước tiên mình muốn ăn là bún á, là mình phải thử nước lèo trước. Và Đó. thử nước lèo trước. Đúng rồi. Tại sao phải thử nước lèo Nếu trước? mà một tô bún nước á mà ngon á là quan trọng về nước lèo. Ồ vậy hả? Đó nên mình phải thử. Trước khi mình ăn á mình phải thử nước lèo coi nó ngon hay không đã. Đó Ok. là nếu mà nước lèo ngon á là tô bún nó sẽ ngon. Nếu nước lèo không ngon thì sao? Đó. Nếu nước lèo không ngon mà Đó thì bún ngon thì sao? không, cái bún á, nếu mà mình ăn bún mà uống nước á là cái nước nó phải có cái nước lèo nó mới ngon. Nó mới đẩy mạnh lên cái tô bún của mình lên. Có một điều đặc biệt với món này là mình ăn bao nhiêu lần rồi, Đó. nhưng mà đến toàn mình ăn ở chỗ khác thì cái vị khác nhau. Khác nhau. Đúng Đúng không? rồi, là mỗi quán nó sẽ có một cái công thức khác nhau anh. Theo em nghĩ là vậy. Phải không? Chết tiệt. Oh my days. This is huge. Oh wow. Hồi nãy anh nói anh phải ăn rau gì, cái rau câu trường. Nếu mà ăn bún bò á là anh phải ăn rau trụng. Rau trụng là mình sẽ những rau này lúc đầu là rau sống nhưng mình trụng qua nước sôi á. Ờ. Nó sẽ thành rau trụng. Anh ăn sa tế không? Nó nói gì vậy? Sa tế á, bún bò nó có sa tế nè. Là ớt hả? Không. Không phải là ớt. Dạ không. Cái này sa tế như cái này tự làm á. Cái này sẽ hơi cay. Cay hả? Dạ, anh ăn cay được không? Thôi anh không sợ cay đâu. Ok. Không sợ cay đâu. Đó, xong mình trộn đều lên. Đó, anh thử xong nước lèo là anh thấy nếu mà cảm giác không ngon nó sẽ có những cái này anh bỏ vô. Cay quá hả? Dạ. Gia vị nó đậm đà hơn anh. Okay guys, as I was saying before, sometimes when you eat on the streets of Saigon, especially when you want to eat at a normal Vietnamese homemade meals like local restaurants, sometimes you usually have some people who sell like the lottery tickets, and sometimes you get to meet people who come to ask for money. It's not very unique. I think it's a common thing. But one of the things you have to find out when you're living here is that you have to get used to it. Sometimes some of them might come off as a little bit annoying when you ask them please politely that you just want to concentrate and eat, but it's not really a big issue here. If you've been here for a while, you start to notice that in some places you have it more than in other places. So you just have to find a way to adjust to it and not get pissed off by it. So I just felt like I should explain that so it doesn't seem odd that you find out that sometimes you find some people blocking the camera because they are speaking to us or they are trying to sell their lottery tickets. I'm not one to buy lottery tickets sometimes,
instead of taking the tickets, I might have to just give some money. But it's not really like everyday occurrence. But sometimes you go to some restaurants, you get to meet these people. Sometimes some restaurants don't allow them to come close to you, and sometimes the restaurant just get on with it. It's not really something that you have to worry about. If you prefer, because going to the local restaurants are the places where you get to have the real taste of the local delicacies or the local dishes that you are actually looking to have a taste of. So that's just the reason why I usually prefer to come to my local restaurants. Number one, it's cheap, really cheap. And number two is they use most of their ingredients are like locally sourced from local markets. So they are not like extra or artificial ingredients added to them. So that's why I usually prefer to come to a local restaurant like this to have my meals. So as I explained, some of the things that you get to find out between all the different types of, like, for instance, when you have the bún noodle, it's a little bit different from the pho noodle. They are made differently. So you find out when you start eating the bún, or when you start using the chopsticks, that the way that the pho noodles are carved are not the same way that the bún noodles are made. So they are made differently. You'll find it out when you're trying. I think I will get one of the pho noodles in one of the videos, and I will show you how pho noodles are and the bún noodles. They are very different. Riêng về bún bò thì cọng bún nó sẽ to, nó không có cọng bún nhỏ. Có bún nhỏ nữa hả? Dạ, bún nhỏ nó sẽ có bún nhỏ hơn bún này nữa. Nhưng mà nó sẽ theo cái loại bún, tùy theo nhiều cách bún khác Nhưng mà nhau. có phải là bún nào là size này hả? Dạ không, nó có nhiều size khác nhau. Ồ vậy hả? Anh chưa bao giờ để ý. Bún bò là cọng nó sẽ to. Ví dụ như là bún riêu ha. Ví dụ bún riêu cọng bún sẽ nhỏ. Bún riêu nhỏ hơn bún bò. Đúng rồi. Oh my days. I didn't even know that. Anh chỉ tò mò về các loại bún. Tại vì tới tuần mình sẽ qua nhà hàng này, hay là nói là bún này, bún kia, bún này. Trời ơi, anh bị bối rối luôn. Không biết bún nào là bún phở bị nhức á. Lý do anh muốn khám phá, tìm hiểu về những loại bún. Bên nước Anh có nhiều loại bún không? Không có bún đâu. Không có luôn hả? Không, anh chưa bao giờ nghe món bún trước khi đến Việt Nam. Lần đầu tiên anh qua Việt Nam anh ăn loại bún gì? Anh ăn gì? Anh ăn loại bún gì á? Bún bò. Bún bò lần đầu tiên luôn. Lần đầu tiên. Nhưng mà trước đó món đầu tiên anh ăn ở Việt Nam là phở. Anh qua Việt Nam mà anh thấy món gì ăn khó ăn nhất? Ồ, rất là nhiều món. Rất là nhiều. Anh sẽ làm một series để giới thiệu rất là nhiều món kỳ lạ và nhiều món khó ăn ở Việt Nam. Anh sẽ làm một series như vậy. Anh biết sao? Anh quyết định bắt đầu làm cái series bún này hả? Tại vì sau 10 mấy năm anh sống ở Việt Nam, anh mới ăn cái món bún chả ghẹ. Bún chả ghẹ. Lần đầu tiên. Thấy sao? Quá ngon luôn, siêu ngon. Chắc bữa nào em phải nhờ anh Nam dẫn đi ăn món đó thôi. Anh cũng sẽ quay một tập về cái món bún chả ghẹ đó. Đó là một món rất là đặc biệt. Nói về món bún ở Việt Nam là một thiên đường anh. Anh ăn thử giò đi. Nó thực sự rất là mềm nha. Okay guys, listen. One of the things I didn't tell you at the beginning of this video, Trương is actually my personal trainer. So he's very strict on what I eat and what I don't eat. But today, I put him on the spot by inviting him to make the video with me, so he doesn't have any option than to eat the food with me. So I'm gonna mention that. Let's see how he reacts to it. Okay. Anh vừa giới thiệu em là PT á, PT của anh á. Và em cũng tổng trọng, em cũng để ý về cái gì em phải ăn là em phải kiểm tra đàng hoàng trước khi em ăn. Nhưng mà tại sao hôm nay em không kiểm tra, hay là em nói là cái này có calorie, hay là cái này có cái gì, cái này có cái kia. Em chỉ ăn hết
Thực sự là nếu mà mình ăn thì nói chung thì nó cũng được. Cũng được hả? Dạ, nhưng mà mình ăn sẽ có giới hạn. Ờ. Nhưng mà cái này mình Không, mình được. ăn cái này mỗi Vâng. ngày thì Vâng, một- không sao hả? Dạ không, nếu mà anh ăn mỗi ngày nó sẽ mập nữa. Sẽ Lượng mập hả? calorie rất cao, với lại lượng mỡ nó nhiều nữa. Bún has a lot of calories according to him. So, nhưng mà cái này có calorie nhưng mà cái này là protein đúng không? Đúng rồi, nó sẽ thịt là protein. Nhưng mà protein cũng tốt cho sức khỏe đấy. Nhưng mà nếu mà anh ăn Nhiều protein. protein, nếu mà nó sẽ nằm ở trong thịt ha, nó sẽ nằm trong thịt không thôi. Còn nếu mà anh thêm lượng mỡ nữa, lượng mỡ nó sẽ Ồ vậy hả? mỡ nó thực sự nó đúng là nó mỡ xấu rồi. Anh ăn mỡ sẽ tích mỡ bụng. Đó, thấy cái bụng anh đó. Nói chung thì lâu lâu thì mình vẫn ăn vẫn được. Thì tầm cỡ 1 tháng thì mình có thể mình xả tầm 2-3 bữa để mình ăn mình uống để cho cơ thể mình nó thích Ăn không tự bị do. quên đi. Đỡ nhiều món Đó- quá mình Cái không đó cưỡng lại bằng được tiếng anh. Anh mình gọi là cheat day. Dạ. Cheat day. Cái đó mình không cần để ý, mình cần cái gì cũng được, ăn cái gì cũng miệng, được. miệng ngon là mình ăn thôi. Đúng rồi. Dạ. Cái thịt này rất là mềm luôn. Dạ đúng rồi, cái này hầm như chắc em nghĩ chắc hầm lâu quá anh. Look at it. So soft. Anh cầm nhận như ăn bỏ vào miệng muốn tan trong miệng luôn. Oh, À. this is the reason why I came here. If you eat in Vietnam and you've not been offered the chả đá, the iced tea, then you're not yet eating in Vietnam because that's the most important thing they usually offer to foreigners or the people that come to Vietnam to eat. Anh cảm nhận thấy sao? Phê. Về ăn cạn luôn. Ăn phải ăn hết. Dạ. Đó là mình biết là ngon lắm. Dạ. Nếu không ngon thì mình sẽ không ăn hết. Dạ. Rồi. Anh cảm nhận như xong về Ồ. món hôm nay em giới thiệu cho anh. Cảm ơn em đã giới thiệu. Dạ. Đã giới thiệu lại. Không phải là giới thiệu tại vì anh ăn món này rất là nhiều lần rồi. Dạ. Nhưng mà đây là giới thiệu lại. Dạ. Em ơi, chị cái này tính tiền đi. What? Bạn em không lấy tiền. Oh my days. They said I shouldn't pay. What? They said I shouldn't pay. They asked them not to collect any money from me. What is going on? All right, guys, this is what I tell you about. Sometimes I feel so at home there that I'm forgetting that I'm a foreigner because of the way they take care of us, the way they take care of me. Imagine walking into a restaurant, even taking their space, filming, and doing all those things, and at the end of the day, they ask Trời, you, cô không nhớ con. it's okay. The bill is on us. Don't pay anything. What? Welcome to Vietnam. All the dishes, all the meats, all the drinks that we had here are completely free. I didn't know that. It wasn't like they asked me to come and review the restaurant. It was just like I asked my friend, where do you think sells the nicest bún bò? My friend said, oh, let's go to this place in District 4. I said, oh, cool then. So we came here and now we're having to walk away. Free. Thank you very much for watching. I'll see you guys in the next episode. This is Mr. Nam. Signing out. Cảm ơn cô ba nhiều nha. Cô ba cho em ăn rất là nhiều món mà không lấy tiền. Cảm ơn rất nhiều. Bún rất là ngon. Rất là ngon. Thank you very much. Alright, cảm ơn mọi người nha. Cảm ơn. Bye.